làm cho động cơ được bền bỉ, chống ô nhiễm môi trường. Bạn sử dụng gì cho động cơ xe của bạn? Tân sử dụng Penrite. Hãy vào công ty Lợi Đức để mua Penrite nhanh đi nhé. Lợi Đức, công ty phân phối dầu nhớt ngoại nhập hàng đầu Việt Nam. Hi các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror trong chương trình kể chuyện ma của Tân ngày hôm nay nha. Thì nếu ai có cái kênh fanpage của Tân á, ai là thành viên của fanpage thì đều biết là hồi sáng này Tân ăn cà ri tôm. Thì đây là một trong những cái món ăn mà mẹ Tân nấu theo đúng rặt của Thái Lan luôn. Nhân dịp cái món ăn này á, thì Tân gợi nhớ đến những cái lúc mà Tân còn bên Thái đi làm. Thì bây giờ mình không được qua Thái rồi, khi mà mọi người đều đang cách ly xã hội thì mình không được qua Thái nữa. Thì Tân kể một câu chuyện của Thái Lan để gửi đến các bạn. Thì các bạn biết á, Thái Lan nó có rất là nhiều chùa, nhưng mà mỗi ngôi chùa Thái Lan á nó có đặc biệt như vậy. Mỗi ngôi chùa ở Thái Lan nó đều có một cái câu chuyện đằng sau ngôi chùa đó. Có những cái ngôi chùa nó có giá trị hàng ngàn năm, và những cái câu chuyện đằng sau cái ngôi chùa đó đều vô cùng ly kỳ các bạn. Không có giống như một số ngôi chùa Việt Nam thì mình xây lên là do Hội Phật giáo người ta cấp cái miếng đất ở đó, người ta xây lên. Còn đằng sau có câu chuyện gì hay không á thì ít ai biết. Còn Thái Lan á, mỗi ngôi chùa của nó đều có một câu chuyện hết, đều có giá trị tâm linh và lịch sử hết. Chính vì vậy mà một phần nhờ vào như vậy mà người ta gọi Thái Lan là vùng đất linh thiêng. Thì câu chuyện ngày hôm nay đó là kể về từ thời xa xưa. Ở một cái vùng sông ngòi của nó thì nó có rất là nhiều cá sấu. Nhưng mà cá sấu ở đây á là nó không có ăn thịt người nhiều. Nó không giống như là một số vùng khác. Cá sấu ở đây nó ăn cá và nó ăn những cái thứ mà giống như là nó săn bắt, chứ nó không có phải là nó ăn thịt người ở trong cái vùng, cái làng này. Tất nhiên là nó có chứ không phải là không có, nhưng mà rất là hy hữu. Trừ khi là ẩu lắm, cái người trong làng á họ ẩu lắm thì họ mới bị nó canh me mà nó ăn. Chứ còn chủ đích của con cá sấu ở cái vùng này nó không đến nổi như vậy. Thì ở bên kia của ngôi làng xảy ra một cái trận chiến. Cái trận chiến này là giữa hai vị lãnh chúa rất là lừng lẫy ở cái vùng đó vào thời điểm đó. Thì cả hai vị lãnh chúa này á đều là hai người biết chơi bùa và ngải. Thì các bạn biết rồi, những cái người tướng, những cái người mà chỉ huy hay những người mà lãnh chúa của Thái Lan xưa đó, thì họ đều là những người sử dụng ngải và bùa hết. Cái câu chuyện Kumanthong đầu tiên cũng xuất hiện từ một vị tướng mà ông tạo ra cái Kumanthong đó. Trong lịch sử là như vậy. Thì hai vị lãnh chúa đánh với nhau các bạn. Thì một người kia là thua, nhưng mà ông này là một cái người có cái nhân dạng được tả lại vào thời điểm đó là một cái người đen tím. Là tại vì ổng luyện tà khí, mà cái tà khí của ổng á thì để trong tim. Nó giống như một cái viên mà ngọc vậy đó, mà ở trong tim của ổng thì nó làm cho toàn bộ cơ thể của ổng có màu đen. Thì cái vị lãnh chúa còn lại đó là tiêu diệt ông này. Thì khi mà tiêu diệt ông này rồi đó thì ổng mới băm thây ông này ra, và những người cận vệ, những người lính của ông này để mà quăng xuống cái dòng sông đó cho cá sấu ăn. Thì cái vấn đề mà tại sao hai bên đánh nhau là vì lãnh thổ của nhau, chứ không phải là ông kia là người tốt mà đi muốn trừ tà diệt bạo gì hết. Chỉ là vì lãnh thổ của nhau thôi, cho nên là ông muốn xâm chiếm thì ông đánh. Thì trước cái tình hình đó đó, ông băm toàn bộ thịt của những người đó ra quăng xuống. Thì vô tình có một cái con cá sấu cái nó ăn được cái trái tim đó, và nó nuốt được cái cục tà khí đó. Thì con cá sấu nó trở nên bất bình thường so với những con cá sấu khác ở cái vùng đó. Cái màu da của con cá sấu á, nó chuyển sang màu đen bóng, và nó bắt đầu nó lớn hơn cái kích cỡ so với những cái con khác. Và nó bắt đầu có nhận thức, và nó có những cái công lực biến hóa được. Và dần dần nó thèm thịt người, và nó ăn thịt người ở cái vùng cái làng đó. Dần dần quá nhiều người bị ăn ở trong làng. Và có người còn thấy vào ban đêm á, nó hiện ra với hình dáng là con người, nhưng mà vẫn có đuôi cá sấu. Vẫn có hình dạng có hai chân hai tay, nhưng mà có đuôi cá sấu, có vảy.
và cái gương mặt rất là ghê rợn. Nó ăn rất là nhiều người ở cái vùng đó, mà người ta không biết cách nào để mà người ta trị nó. Thì cái thông tin này á, nó đi đến được cái tai của cái người lãnh chúa mà đã từng diệt cái ông mà có tà khí đó. Thì ổng mới nghĩ rằng là chắc là do ổng đã quăng cái trái tim nó xuống, cho nên là có một cái con cá sấu nào đó nó ăn được, nó thành tinh. Thì ổng mới quyết định ổng đi trừ hại cho người trong làng đó. Thì ổng đã đấu với con cá sấu đó qua nhiều đêm, ổng và lính ổng canh me nó để chiêu dụ nó lên ăn thịt người. Thì ổng đánh với nó, nhưng mà ổng đánh không có lại. Tại các bạn biết á, cái tà khí nó nằm trong mình của con người á, thì có thể đánh được. Nhưng mà nếu mà nằm trong một con yêu tinh, là một cái con vật mà bản năng của nó là khát máu và có sức mạnh so với người bình thường, thì nó mạnh hơn gấp mấy chục lần so với ông lãnh chúa mà ông đã giết. Thì trên ông lãnh chúa này á, ông chiến đấu nó rất là dữ, và cả hai bên đều bị thương rất là nặng. Bản thân con cá sấu đó nó cũng bị thương rất nặng, mà ông lãnh chúa cũng bị thương rất nặng. Vì ngay ngày đầu tiên ông đánh, ông ỷ y là ông sẽ thắng được. Nhưng mà khi mà cái viên tà khí nó vô trong người đó, có một con cá sấu, thì cái lực nó khác so với người bình thường, cho nên ông bị bất ngờ, ông thua. Thì ông phải đem quân lính, ông đem ông về để mà tịnh dưỡng. Còn con cá sấu này là nó trong tình trạng cũng thôi thóp mấy bạn, mà nó phải trôi trên cái dòng sông đó. Thì để mà tránh những cái người ở trên cái làng đó nhìn thấy, hoặc là những con cá sấu khác nó nhìn thấy đó, thì con cá sấu này nó biến mình trong hình dạng của một cô gái rất là xinh đẹp và trôi trên cái dòng sông đó, để mà những người trên làng người ta nhìn thấy, người ta cứu nó giùm, mà người ta không biết nó là cá sấu. Thì khi mà nó trôi vô xuống thượng nguồn, nó trôi đến cái căn nhà của một người ngư dân. Thì anh ngư dân này là người neo đơn, là một cái người mà không có cha mẹ, sống ở nơi đó, và ảnh đem cái cô gái này trong là hình dạng xinh đẹp của con cá sấu nó biến hình á, đem vô trong nhà mình để mà chăm sóc. Thì khi mà hết bệnh, hết đau, thì cái con cá sấu này nó cũng đem lòng nó yêu cái chàng ngư dân. Là vì lúc này nó đã có suy nghĩ và công lực nó đã mạnh bạn, nó biến thành cô gái rất là đẹp. Mà anh ngư dân này thì chưa có sắc đẹp đó, ảnh cũng yêu nó, chứ không phải ảnh không yêu, ảnh cũng yêu nó. Đó, thì bản năng giữa hai con người yêu nhau và đến với nhau, nhưng mà cái bản năng của con cá sấu mà đã thành tinh đó, nó cần máu và thịt người. Cho nên là cái cô này cũng nhiều lần cô đợi anh này đi đánh cá vào buổi sáng, thì cổ đi về phía của ngôi làng, cổ tìm người, cổ giết, cổ ăn. Thì thật sự ra anh ngư dân này anh biết, cho nên anh mới nói rằng là có thể nào đừng giết người nữa được không. Có nghĩa là anh biết cô này là cá sấu thành tinh và trong hình dạng cô gái đẹp, cho nên anh mới nói rằng có thể nào đừng giết người được không. Còn nếu em còn giết người thì hãy giết luôn anh đi. Thì con cá sấu vì nó yêu, cho nên là nó không biết cách nào, nó mới nói rằng là bây giờ làm sao để nó không ăn thịt người, khi mà bản năng mà cái thức ăn của nó là như vậy. Thì ảnh mới nói là có ăn cá được hay không, thì ảnh sẽ đi đánh cá về cho nó ăn. Đó, thì ảnh thường xuyên đánh cá rất là nhiều về cho nó ăn, để nó không ăn thịt người, để mà nuôi nó. Thì dần dần bắt đầu á, cái con cá sấu tinh này á, nó cũng không ăn thịt người nữa bạn, nó không đi săn nữa. Nhưng mà cuộc đời mà, cái gì nó cũng có quan trái, cũng có chớ trêu hết. Thì cái ông lãnh chúa đó, ổng hồi phục và ổng quyết tâm, ổng tiêu diệt cho bằng được con cá sấu tinh này. Thì ổng mới đi theo từ thượng nguồn về xuôi xuống để ổng tìm tin tức của con cá sấu. Ổng hỏi người trong làng là còn thấy nó ăn thịt nữa hay không. Thì người trong làng nói là không còn thấy, trong thời gian gần đây không còn thấy nữa. Thì ổng cũng nghĩ trong bụng là có lẽ trận đánh đó cũng làm cho nó bị thương rất là nặng, cho nên là nó chết rồi. Nhưng mà không may á, trong quá trình đang xuôi thuyền thì ổng lụm được một cái khăn. Thì khăn đó là của con cá sấu tinh đó bạn. Thì ổng hửi, thì ổng thấy được đây là mùi tà khí. Thì ổng mới nói là con cá sấu này nó chưa chết. Đi xuôi theo xuống nữa thì ổng sẽ tìm. Thì xuôi theo xuống nữa thì ổng nhìn thấy và ổng phát hiện ra ngôi nhà này có tà khí. Thì ổng mới ập quân của ổng vào và bắt đầu hai bên giao chiến. Nhưng mà lần này thì ổng chuẩn bị rất là kỹ, ổng không có khinh địch nữa, cho nên là cái thế trận lúc này á, ổng bày binh bố trận thì ổng thắng.
Và cái cô gái này bắt đầu quỳ xuống xin tha. Cô gái đó là con cá sấu tinh đó, bắt đầu nó quỳ xuống nó xin nó tha. Thì cái chàng ngư dân này á cũng xin ông này hãy tha mạng cho cá sấu. Thì ông mới nói rằng là ngươi là người phàm mắt thịt, ngươi không nhìn thấy, nhưng nó là cá sấu. Vì có cái duyên tà khí đó cho nên nó mới có nhận thức, nó mới có hiểu để mà nó yêu ngươi. Nhưng một khi cái viên tà khí này ra khỏi người nó rồi thì nó sẽ trở thành lại một con cá sấu. Còn bản thân ngươi đang yêu cái đẹp trước mặt ngươi thôi, chứ khi nó trở thành cá sấu rồi, ngươi có còn yêu nữa hay không? Đó, có nghĩa là nếu như cái viên tà khí được lấy ra khỏi người cô gái á, nó sẽ thành cá sấu. Thì nó sẽ không còn nhận thức về tình yêu nữa, nó sẽ ăn thịt luôn anh này. Còn anh này thì lúc này đang yêu một cái cô gái đẹp. Chứ anh này nếu như mà con cá sấu nó trở thành hình con cá sấu thì làm sao ảnh yêu nó được. Cho nên là cái ông mà lãnh chúa, ông muốn giải thích cái điều đó là cho anh này hiểu. Thì anh nói không, ảnh tin rằng là nếu như con này có trở thành cá sấu, ảnh vẫn yêu và nó vẫn sẽ yêu ảnh. Thì cái ông lãnh chúa này mới nói nếu như vậy á, ta lấy cái tà khí này ra khỏi người của nó, mà nếu như ngươi nhìn đó mà ngươi vẫn yêu, mà ngươi dám tới gần nó mà để cho nó ăn thịt ngươi đó thì ta mới tin. Chứ còn mà bây giờ nói miệng á, ổng không tin. Thì anh cái ngư dân này đồng ý, và cái con cá sấu nó cũng đồng ý. Thì giờ đâu có lại đâu, buộc phải đồng ý thôi. Thì ổng mới lấy cái viên tà khí đó ra, ổng bỏ vô hũ, ổng niêm ấn lại. Thì con cá sấu, cái cô gái đó ngay lập tức trở thành một con cá sấu rất là bự. Còn anh này thì anh vẫn yêu, và anh tới gần con cá sấu đó các bạn. Anh tới gần, anh ôm. Nhưng mà một điều rất là lạ là con cá sấu đó nó rơi lệ bạn. Cá sấu á, là thường bạn biết nước mắt cá sấu, nghe câu chuyện bạn biết rồi. Nhưng mà đây là cá sấu rơi lệ thật sự. Và con cá sấu này á, nó không ăn thịt ảnh. Và trước cái tình cảnh đó, ảnh biết ảnh và nó cũng không thể đến được với nhau. Cho nên rằng ảnh đã tự lấy dao đâm vô tim mình để mà tự sát. Còn bản thân con cá sấu này á, nó cũng lao thẳng người của nó xuống cái dòng suối mà vô những cái suối đá đó để mà đập đầu tự sát. Thì trước cái hình ảnh đó, cái ông lãnh chúa này ông thấy quá lạ. Giữa người và thú mà vẫn có thể yêu nhau. Một cái con thú mà đã lấy được cái cục tà khí ra mà nó vẫn có thể nhận ra được cái người mà đã từng giúp đỡ nó, đã từng yêu thương nó, dù nó đó là một cái con thú ăn thịt người. Thì trước cái hình ảnh đó, ổng quá cảm động mấy bạn, ổng quá cảm động. Cho nên ổng mới đem xác con cá sấu và anh này ổng lập thành một cái đền. Và ổng đem tài sản của mình ra, ổng xây một cái chùa ở ngay tại cái vùng đó. Và ổng không có đi chinh chiến nữa. Ổng bán toàn bộ đất đai của cải của mình để mà phân phát cho những người dân trong vùng. Vì ổng nghĩ rằng cái lỗi này á, là do ổng. Vì ổng quá tham chinh chiến, cho nên là ổng đã giết một cái người có cục tà khí đó, mà ổng đã không xử lý nó một cách tốt đẹp, để mà cục tà khí nó bị rơi vào trong miệng một con cá sấu, nó gây hại cho bao nhiêu người. Cái đó là lỗi của ổng, chứ không thể nào là lỗi của cá sấu được. Điển hình là cá sấu cũng có tình người, cũng biết yêu như bao nhiêu người khác. Nó sẵn sàng chết vì cuộc tình của nó. Cho nên cái lỗi này là lỗi sai của ổng. Cái nghiệp đó là nghiệp ổng phải lãnh. Cho nên ổng dùng cái tiền của mình á, ổng xây một cái miếu cho anh đó và cá sấu. Rồi ổng xây một ngôi chùa để ổng tu tập. Còn toàn bộ tài sản còn lại á, ổng phân phát hết cho toàn bộ người dân trong vùng để mà khắc phục cái lỗi lầm của mình. Và ổng ngồi ở đó, ổng tụng kinh niệm Phật suốt bao nhiêu năm cho đến khi mà ổng viên tịch, nên là ổng mất. Thì cái câu chuyện nó rất là nổi tiếng tại ngôi chùa đó. Thì đến bây giờ cái ngôi chùa đó vẫn còn cái đền cá sấu và cái người mà yêu anh chàng ngư dân đó đó. Và rất nhiều những cặp trai gái của Thái Lan người ta đến đây để mà người ta cầu duyên, là người ta muốn cái tình duyên của người ta được thành công. Và cũng không ít người rất là hài, người ta đến đây để người ta chứng minh người ta chính là kiếp sau của anh ngư dân và con cá sấu đó. Thì rất nhiều người ta nói mình chính là kiếp sau của hai người đó, nhưng mà không có cái gì để mà chứng minh. Với lại là người ta quá cuồng cái câu chuyện này thì người ta đến đó thôi. Và ngôi chùa rất là đẹp. Thì nếu như có dịp mà có thể trở lại Thái Lan thì Tân mong rằng có dịp đến ngôi chùa này để giới thiệu về câu chuyện này, cũng như là cái địa danh này cho các bạn. Tại vì Tân biết có nhiều người đi chùa ở Thái nhưng mà họ chưa đến cái địa điểm này.
và họ cũng chưa nghe qua cái câu chuyện này. Tại vì cái ngôi chùa này nó mà lớn nó cũng không lớn, nhỏ nó cũng không nhỏ, nó nằm trong cái vùng, và cái vùng này Tân có cái vận may là Tân đến đây để mà làm việc. Thì Tân thấy ngôi chùa lạ, tại vì trong ngôi chùa họ khắc nhiều những cái hoa văn, nhưng mà có liên quan đến những con thú dữ. thì mình hỏi ra thì ngôi chùa này có một cái câu chuyện khá là hay, và một mối tình đẹp giữa người và thú. Thì ở đâu đó trong nhân gian, ở bất cứ nước nào cũng có những cái câu chuyện giống như vậy, nhưng mà chưa bao giờ có một câu chuyện một người đẹp trong hình ảnh một con cá sấu mà yêu một chàng ngư dân. Thì một con cá sấu trong hình ảnh một người đẹp yêu một chàng ngư dân thì đúng hơn. Thì nhân dịp ngày mai chúng ta đã trở lại cuộc sống bình thường, thì Tân kể một câu chuyện tình cảm nhẹ nhàng trong vấn đề tâm linh để gửi đến các bạn, thay vì một cái câu chuyện nó quá ghê rợn. Thì Tân muốn cái kết nó có hậu chút xíu, cho nên rằng là Tân kể câu chuyện này. Tân mong là các bạn vui vẻ đón nhận câu chuyện, và các bạn thấy như thế nào về câu chuyện ngày hôm nay thì cho Tân biết trong phần bình luận. Nếu thích thì like, share và subscribe để kênh YouTube của Tân ngày càng lớn mạnh hơn nữa nha. Và bây giờ bye bye, hẹn gặp lại các bạn vào ngày mai. Bye bye.